Cảnh chia tay của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải khiến toàn mạng dậy sóng. Em đẹp hơn ánh sao. Đàm Tùng Vận trước đó đã lập tức gây tiếng vang với 2 tác phẩm Hãy gọi tôi là giám đốc và Đi theo hướng gió. Sau đó, cô đóng chung trong Em đẹp hơn cả ánh sao cùng Hứa Khải, vượt qua Yang một lần. Xả vào mùa thứ 2 của Purple Dragon Love Sickness. Hiện tại, cốt truyện đã lên đến cao trào. Kỳ Hàn, do Đàm Tùng Vận thủ vai đã tự mình thành lập công ty, trong khi Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai là kẻ chủ mưu đằng sau. Hiện tại hai người đã chia tay nhau, xem mà không khỏi dở khóc dở cười khi xem bộ phim siêu bạo dâm này. Trong vở kịch, Hàn Đình đã yêu thầm Kỳ Hàn suốt 10 năm. Dù không phù hợp với nguyên tác nhưng nó cũng khiến mối quan hệ giữa hai người trở nên sâu sắc hơn. Trong vở kịch, Hàn Đình thành lập công ty He Nhai trước khi rời Đức. Sau đó, Hàn Đình và anh họ của cô, Han Duyen, vướng vào một cuộc chiến kinh doanh vì nền tảng của Sinh Khẩn không ổn định nên anh đã quyết định đầu tư vào Sinh Khẩn dưới tên Dích Sinh để trang trải cho việc trở về Trung Quốc của anh ấy. Hàn Đình có rất nhiều cơ hội để tỏ tình với Kỳ Hàn, nhưng anh ấy sợ Kỳ Hàn sẽ chia tay với mình nên đã đưa Kỳ Hàn đến gặp bố mẹ anh ấy để đảm bảo mối quan hệ giữa hai người sẽ không thay đổi. Lần đầu tiên Kỳ Hàn đưa cô đến gặp bố mẹ anh để đảm bảo rằng không có gì thay đổi trong mối quan hệ của họ. Không ngờ, Kỳ Hàn biết Hàn Đình muốn giao dịch với mình nên đã chủ động tìm các công ty khác hợp tác với mình để gây quỹ. Tuy nhiên, cô không ngờ rằng tất cả những điều này đều do Han lên kế hoạch. Nên cô nghĩ rằng Kỳ Hàn sẽ không bao giờ hợp tác với anh. Anh chia tay, Kỳ Hàn vừa khóc vừa mắng Hàn Đình là kẻ trục lợi và nói anh thật vô tâm. Hãy so sánh các nguồn thông tin về sản phẩm và dịch vụ của công ty và so sánh các nguồn thông tin do trang web của công ty cung cấp. Trong đoạn trailer, Dích Sinh thẳng thắn thừa nhận rằng mình đã được sáp nhập và hét lên rằng các nhân viên tương lai sẽ có tương lai vô hạn, nhưng đã từ chức với lý do không phù hợp và chia tay với Han Tinh và không bao giờ gặp lại. Han Tinh rõ ràng là dị ứng với rượu, nhưng anh ấy uống rượu để quên đi nỗi buồn và mong chờ sự trở lại của Kỳ Hàn. Hàn Đình rõ ràng bị dị ứng với rượu nhưng anh vẫn uống để giải tỏa nỗi buồn, mong chờ sự trở lại của ngôi sao may mắn. Em đẹp hơn những vì sao là một câu chuyện ngọt ngào nhưng không hề ngọt ngào, và đây là cảnh cuối cùng trước khi kết thúc. Tuy nhiên, người trong ngành cho rằng ngôi sao may mắn do Đàm Tùng Vận thủ vai quá ngu ngốc, không thể phân biệt được giữa công và tư. Tuy nhiên, nhiều người trong ngành lại bày tỏ sự cảm kích với màn diễn giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, cho biết mối quan hệ giữa hai người sâu sắc đến mức suýt rơi nước mắt. Khi Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đấu với nhau, cả hai đều rơi nước mắt, thể hiện sự bướng bỉnh và không sẵn lòng bên trong. Sau khi xem tập cuối dài 40 tập của Em đẹp hơn cả ánh sao, trái tim tôi đã không thể bình tĩnh được trong một thời gian dài. Bộ phim này không chỉ là một câu chuyện tình yêu đơn thuần mà nó giống như một tấm gương phản chiếu những khao khát và nỗi sợ hãi về tình yêu của mỗi chúng ta. Câu chuyện của Hàn Đình và Kỳ Hàn giống như một tách cà phê êm dịu, đắng mà ngọt, dư vị vô tận. Xem lại từng tình tiết của bộ phim, tình tiết Hàn Đình nhập viện đều rất ấn tượng. Quả cam Kỳ Hàn mua đã trở thành chất xúc tác cho mối quan hệ của họ. Một số khán giả nói đùa, một CEO lớn như vậy không đủ tiền mua cam mà nhất quyết ăn một quả. Những lời nói tưởng chừng như chế giễu này lại bộc lộ bản chất quý giá nhất của tình yêu sự chia sẻ. Trong thế giới giàu có về vật chất ngày nay, hạnh phúc đích thực được tìm thấy khi bạn có thể tìm được một người sẵn sàng chia sẻ mọi chi tiết trong cuộc sống với bạn. Có một chi tiết cảm động khác trong vở kịch, đó là mối quan hệ giữa Kỳ Hàn và bạn trai cũ Sao Yi Khẩn. Trong nhiều bộ phim truyền hình, người yêu cũ thường được miêu tả là nhân vật phản diện hoặc chướng ngại vật. Nhưng Yuthan Starlight lại chọn con đường trưởng thành hơn. Việc chung sống hòa bình sau chia tay thể hiện trí tuệ cảm xúc và trách nhiệm mà người lớn nên có.
Cách làm này không chỉ phù hợp với giá trị của con người hiện đại mà còn làm gương tốt cho khán giả. Tất nhiên, bất kỳ tác phẩm xuất sắc nào cũng không thể tránh khỏi những sai sót. Cốt truyện chị Hàn Đình và Kỳ Hàn giải quyết mối thù của họ vào giây phút cuối cùng có vẻ hơi đột ngột, nhưng nếu bạn nghĩ kỹ thì đây chẳng phải là sự miêu tả chân thực về cuộc sống sao? Những rào cản giữa con người đôi khi cần một cơ hội để phá bỏ. Sự hòa giải tưởng chừng như vội vàng này có thể lại là sự phản ánh khéo léo về cuộc sống hiện thực của nhà biên kịch, nói về những cảnh ngọt ngào. Sự tương tác giữa Hàn Đình và Kỳ Hàn chỉ đơn giản là ở mức sách giáo khoa. Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai tràn ngập tình yêu trong mọi ánh nhìn, từ dịu dàng khi cạo râu cho đến sự dễ thương khi hành động khêu gợi. Kỳ Hàn, Đàm Tùng Vận thủ vai, sử dụng khí chất tươi tắn độc đáo của mình để thể hiện vai diễn một cách sống động. Phản ứng hóa học giữa cả hai khiến người ta phải thở dài, đây quả thực là một cuộc hành trình hai chiều. Cốt truyện Hàn Đình đến nhà Kỳ Hàn để gặp bố mẹ anh kết hợp khéo léo các yếu tố văn hóa truyền thống Trung Quốc. Bàn ăn cay không chỉ là phép thử đối với Hàn Đình mà còn là biểu tượng cho những tình huống rắc rối mà anh có thể gặp phải trong cuộc sống tương lai. Khó khăn của cha Kỳ Hàn dường như là khiến con rể tương lai của ông xấu hổ, nhưng thực chất đó là mối lo cho hạnh phúc cả đời của con gái ông. Kiểu cảnh hẹn hò mù quáng mang đậm chất Trung Quốc này khiến toàn bộ bộ phim có căn cứ hơn và dễ gây được tiếng vang với khán giả hơn. Cảnh cầu hôn và kết hôn là điều được nhiều khán giả chờ đợi. Hàn Đình đã chọn cầu hôn ở nơi mà Kỳ Hàn mơ ước khởi nghiệp. Sự sắp xếp này là có thiện chí. Nó không chỉ tượng trưng cho sự thăng hoa trong tình cảm của hai người mà còn tượng trưng cho tương lai chung của họ. Dù bối cảnh đám cưới có phần vội vã nhưng không gian trống trải này lại giúp khán giả có thêm không gian để tưởng tượng. Suy cho cùng, một cuộc sống hạnh phúc thực sự thường được tích lũy từ từ trong những ngày tháng bình thường. Ngoài nhân vật chính, các nhân vật khác cũng có kết thúc có hậu. Geng Di gác lại tình yêu thầm kín dành cho Hàn Đình và thể hiện tâm hồn của một người phụ nữ trưởng thành. Cảnh Tô Ly và Tô Chí Châu ôm nhau ở sân bay thể hiện chủ đề tình yêu là một cuộc phiêu lưu nhưng đáng để bạn mạo hiểm mạng sống. Mạch truyện của những nhân vật phụ này làm phong phú thêm nội dung của toàn bộ bộ phim và giúp khán giả thấy được những hình thức tình yêu khác nhau. Điều đáng ngạc nhiên nhất là Trương Phụ, từ trẻ đến già, câu chuyện tình yêu của Hàn Đình và Kỳ Hàn đều được thể hiện trọn vẹn. Kỹ năng diễn xuất của Hứa Khải được thể hiện trọn vẹn trong phần này, từ một tổng thống độc đoán đến một người cha tốt bụng, vai diễn thay đổi một cách dễ dàng, thật đáng kinh ngạc. Dù Đàm Tùng Vận vẫn mang khuôn mặt baby nhưng sự trưởng thành và tình mẫu tử trong mắt cô đều phản ánh sự trưởng thành của cô với tư cách là một diễn viên. Điều cảm động nhất trong Trương Phụ là lời Kỳ Hàn nói với Hàn Đình, khi chúng ta đều già, nhưng chỉ cần ta còn sống, ngươi không được rời đi, nếu không ta sẽ không tha thứ cho ngươi. Mong đợi và nỗi sợ hãi của mọi người về tình yêu, sự sống, sự chia ly và cái chết là những vấn đề mà ai cũng phải đối mặt. Cách trình bày You Are Than Starlight như vậy không chỉ khiến người ta rơi nước mắt mà còn gợi lên những suy nghĩ sâu sắc về ý nghĩa cuộc sống. Là một bộ phim truyền hình đô thị, You Are Brighter Than Star mang đến cho khán giả một câu chuyện tình yêu toàn cảnh hiếm có. Từ quen biết, yêu nhau, nắm tay nhau trọn đời, đến chia ly giữa sự sống và cái chết, toàn bộ quá trình này hiếm thấy trong phim truyền hình trong nước. Nó cho chúng ta thấy rằng tình yêu đích thực không chỉ là một lời tỏ tình hoành tráng mà còn hơn thế nữa trong cuộc sống hàng ngày. Cảm giác thực tế này là chìa khóa để chạm đến trái tim mọi người. Nhìn lại toàn bộ bộ phim, tuy một số tình tiết hơi máu me, một số tình tiết hơi vội vàng nhưng vẫn không che giấu được những khuyết điểm. Kỹ năng diễn xuất tuyệt vời và sự hợp tác ngầm của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận là điểm nổi bật lớn nhất của bộ phim này. Họ thể hiện hai nhân vật Hàn Đình và Kỳ Hàn sống động đến mức khán giả dường như có thể chạm được vào cảm xúc và niềm vui của các nhân vật. You Are Brighter Than Star không chỉ là một bộ phim tình cảm đơn thuần mà còn khai thác nhiều chủ đề như gia đình, tình bạn, sự nghiệp,
Thông qua sự trưởng thành và thay đổi của các nhân vật chính, chúng ta nhìn thấy những thăng trầm của cuộc sống, đồng thời cảm nhận được sự phức tạp và vẻ đẹp của bản chất con người. Nó cho chúng ta biết rằng tình yêu rất quan trọng nhưng nó không phải là tất cả trong cuộc sống. Chỉ bằng cách theo đuổi sự cân bằng về mọi mặt, chúng ta mới có thể đạt được hạnh phúc thực sự. Trong thời đại phát triển nhanh chóng này, thật có giá trị khi có một bộ phim khiến chúng ta dừng lại và suy ngẫm về ý nghĩa thực sự của cuộc sống và tình yêu. Better Than Star làm được điều đó, không chỉ giúp khán giả giải trí mà còn sưởi ấm trái tim chúng ta. Nó cho chúng ta biết rằng dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, chỉ cần có tình yêu thương đồng hành thì chúng ta mới có thể tìm thấy động lực để tiến về phía trước. Khi cảnh quay cuối cùng bị đóng băng, trái tim tôi tràn ngập cảm xúc và hy vọng. Em đẹp hơn cả ánh sao không chỉ là một bộ phim truyền hình dài tập mà nó giống như ngọn hải đang dẫn đường chúng ta tiến về phía trước. Nó khiến chúng ta tin rằng chỉ cần tốt bụng và chân thành thì mỗi chúng ta đều có thể trở thành ngôi sao sáng nhất trong cuộc đời nhau. Cho dù bạn có tin vào tình yêu hay không thì bộ phim này vẫn đáng để bạn dành thời gian thưởng thức và hồi tưởng, bởi trong câu chuyện này, chúng ta không chỉ thấy được vẻ đẹp của tình yêu mà còn thấy được sự tươi sáng của cuộc sống.